Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao có hàng ngàn người bước vào thị trường mỗi ngày, nhưng chỉ một phần nhỏ sống sót sau vài năm? Không phải vì thiếu chiến lược, không phải vì không đủ kiến thức, không phải vì thị trường quá khắc nghiệt, mà vì có một bức tường vô hình mà rất ít trader nhìn thấy, chứ đừng nói là vượt qua. Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi ta không chỉ nói về giao dịch mà cùng nhau đi sâu vào chính mình. Bài học hôm nay không đến từ biểu đồ, mà đến từ sự im lặng giữa hai nhịp thở. Và có thể chính sự im lặng đó sẽ mở ra cánh cửa mà bạn đã tìm kiếm bấy lâu. Chúng ta thường tin rằng mình cần học nhiều hơn, phân tích giỏi hơn, tìm ra một chén thánh nào đó. Nhưng sự thật, thứ ngăn cản bạn không nằm ở bên ngoài, nó nằm ở bên trong. Một vùng tối mà bạn chưa từng đủ tỉnh thức để chạm vào, nơi chứa đựng mọi sự sợ hãi, tham lam, kỳ vọng, thất vọng, tổn thương mà bạn đã mang theo từ trước cả khi biết đến trading. Lúc bạn vừa mới bước chân vào thị trường, có lẽ bạn nghĩ chỉ cần học đủ kỹ thuật mình sẽ kiếm được tiền. Bạn dồn công sức để học hết các chỉ báo, mô hình nến, sóng Elliott, ICT, Wyckoff, Order Flow. Bạn backtest cả trăm lệnh, viết lại nhật ký, tưởng rằng càng siêng, càng giỏi thì càng đến gần thành công. Nhưng thị trường là một bài thi mà bạn không thể vượt qua chỉ bằng trí thông minh. Bởi vì đây không phải là cuộc chơi của kiến thức. Đây là trò chơi của ý thức. Và đa số người chơi không nhận ra mình đang bị dẫn dắt bởi chính những thói quen vô thức. Bạn có từng rơi vào vòng lặp này? Lệnh đầu thắng, tự tin, tăng khối lượng, thị trường đảo chiều, cháy. Lệnh sau thua, cay cú, gồng lệnh vô lý, lỗ to hơn, mất niềm tin. Rồi lại quay về học thêm, tìm chiến lược khác và mọi chuyện lặp lại như cũ. Đó không phải lỗi do phương pháp, không phải lỗi do thị trường. Đó là bức tường vô hình bạn chưa từng đối diện. Cái tôi, tưởng như chỉ là khái niệm triết học xa xôi nhưng lại là rào cản thực tế nhất trong hành trình trading. Bạn không chấp nhận một lệnh thua vì bạn sợ mình sai. Bạn gồng lệnh lỗ vì bạn không thể chịu đựng cảm giác mình thất bại. Bạn vào lệnh trả thù vì bạn không thể để thị trường làm nhục mình. Bạn thấy không? Tất cả những hành động sai lầm nhất đều đến từ một nơi. Cái tôi bị tổn thương. Thị trường là tấm gương trung thực nhất. Nó không phản bội bạn, nhưng nó cũng không dỗ dành bạn. Nó phơi bày ra từng thói quen, từng tổn thương, từng điểm mù trong tâm trí bạn, một cách không thương tiếc. Và đó là lý do tại sao trading là một hành trình tỉnh thức. Không chỉ là học cách đọc biểu đồ, mà là học cách đọc chính mình. Bạn có thể biết mọi thứ về thị trường, nhưng nếu bạn không biết gì về tâm trí mình, bạn sẽ mãi bị điều khiển bởi cảm xúc. Bạn có thể có hệ thống vào lệnh hoàn hảo, nhưng nếu bạn không hiểu được cách vận hành của sự sợ hãi trong mình, bạn sẽ phá vỡ kỷ luật trong tích tắc. Trading không chỉ là phân tích. Trading là thiền định trên biểu đồ. Thiền không có nghĩa là bạn phải ngồi xếp bằng, nhắm mắt, thở đều. Thiền là khả năng quan sát mà không phản ứng. Khi bạn quan sát thị trường mà không bị cuốn vào nó, khi bạn có thể nhìn một cây nến đỏ mà không thấy sợ, khi bạn có thể nhìn một khoản lỗ mà không thấy mất mát, lúc đó bạn đang thiền. Và đó chính là tâm thế duy nhất mà bạn cần để tồn tại lâu dài trên thị trường này. Vượt qua bức tường vô hình không phải là tìm ra một hệ thống có win rate 90%, mà là nhìn thấy chính mình trong từng lệnh giao dịch, chấp nhận sự bất toàn của mình trong từng lần đặt stop loss, và bước qua nỗi sợ bằng sự hiểu biết, chứ không phải né tránh nó bằng phân tích kỹ thuật. Hầu hết trader không thất bại vì thị trường quá khó, mà vì họ từ chối đối diện với chính mình. Họ không dám nhìn vào cái tôi bị tổn thương, họ không dám thừa nhận mình còn sợ hãi, còn tham lam, còn kỳ vọng sai lầm. Họ cố gắng đè nén cảm xúc bằng kiến thức. Và rồi, chính sự chối bỏ đó là cái giá lớn nhất họ phải trả. Bạn có muốn trở thành một trader giỏi không? Hãy bắt đầu từ một điều đơn giản. Dừng lại, quan sát, nhìn vào bên trong. Không cần thêm chỉ báo, không cần thêm chiến lược. Chỉ cần thấy rõ điều gì đang điều khiển hành vi của bạn. Vì nếu bạn không thấy nó, bạn sẽ mãi mãi là con rối của cảm xúc. Đối mặt với cái tôi và niềm tin giới hạn. Có một nghịch lý lạ lùng trong trading. Bạn càng cố kiểm soát, bạn càng dễ mất kiểm soát. Bạn càng cố gắng thắng, bạn càng thua. Bạn càng gồng lên, thị trường càng nghiền nát bạn không thương tiếc.
Lúc mới vào nghề, ai cũng nghĩ chỉ cần mình cố gắng đủ thì kết quả sẽ đến. Nhưng thị trường không phải là môn toán. Nó là một thực thể sống, một dòng chảy cảm xúc khổng lồ. Nơi mà người sống sót không phải là người thông minh nhất, mà là người buông bỏ giỏi nhất. Bạn đã bao giờ quan sát tại sao có những lúc bạn phân tích rất kỹ nhưng vẫn thua, còn có những lệnh vào theo bản năng lại thắng lớn? Bạn gọi đó là may mắn. Nhưng thật ra đó là sự hiện diện. Khi bạn hiện diện, bạn không bị kéo về quá khứ bởi nỗi sợ. Bạn không bị phóng tới tương lai bởi kỳ vọng. Bạn ở ngay đây trong khoảnh khắc này với thị trường như chính nó đang là. Không cần đoán, không cần cố, chỉ là cảm. Nhưng để đến được trạng thái hiện diện đó, bạn phải vượt qua được một ngưỡng sâu hơn, ngưỡng nghiện giao dịch. Nghe có vẻ buồn cười nhưng thực tế là vậy. Bạn có bao giờ cảm thấy trống rỗng khi không vào lệnh? Bạn có từng mở chart chỉ để tìm lý do vào lệnh, dù trong lòng biết rõ chẳng có setup nào? Đó là lúc bạn không còn giao dịch để kiếm tiền, mà đang dùng trading như một cách để lấp đầy cảm xúc bên trong. Bạn buồn, bạn vào lệnh. Bạn chán, bạn vào lệnh. Bạn tức giận, cô đơn, thất vọng, bạn vào lệnh. Và dần dần bạn không còn phân biệt được mình đang giao dịch vì chiến lược hay vì cảm xúc. Giống như người nghiện, không phải họ cần chất gây nghiện, mà là họ cần thoát khỏi sự trống rỗng bên trong. Trading trở thành một nơi để bạn thoát khỏi bản thân mình. Nhưng sự thật là bạn không thể chạy khỏi chính mình mãi được. Mỗi lệnh giao dịch sai lệch là một lời nhắc. Bạn cần dừng lại, nhìn vào bên trong. Có gì đó đang điều khiển bạn mà bạn chưa thấy. Và ở tầng sâu hơn, bạn sẽ thấy một điều đau lòng. Bạn không sợ thua lỗ. Bạn sợ mình không xứng đáng. Bạn sợ thành công vì bạn không tin mình xứng đáng có nó. Bạn sabotage tự phá chính tài khoản của mình, không phải vì bạn dở, mà vì bên trong bạn vẫn tin mình nên thất bại. Tận sâu trong tiềm thức, bạn nghĩ mình không đủ giỏi, mình không xứng đáng giữ tiền, mình là kẻ thất bại. Và thế là dù bạn có phân tích đúng bao nhiêu, bạn vẫn sẽ vô thức tìm cách tự phá hoại chính mình. Đây chính là bức tường thứ hai mà rất ít trader đủ dũng cảm nhìn vào. Niềm tin giới hạn. Không phải kỹ năng, mà là niềm tin bên trong đang ngăn bạn tiến xa hơn. Bạn có thể thắng vài lệnh, bạn có thể tăng tài khoản trong vài tuần, nhưng nếu sâu trong bạn tin rằng mình không xứng đáng, thì bạn sẽ luôn tìm cách quay về mức số dư ban đầu, hoặc tệ hơn, cháy sạch. Đó không phải là lỗi thị trường, mà là hệ điều hành trong bạn chưa được nâng cấp. Vậy nên, nếu bạn đang thua, đừng vội sửa hệ thống. Hãy quay về, sửa mình. Ngồi xuống, tĩnh lặng, quan sát chính mình. Hỏi thật sâu, mình đang tin điều gì về bản thân mà khiến mình lặp lại sai lầm? Và khi bạn đủ dũng cảm để đối diện với câu trả lời, bạn sẽ không còn thấy thị trường là kẻ thù nữa, mà là một người thầy không nói lời nào nhưng dạy bạn bài học đắt giá nhất. Trading, suy cho cùng, là một tấm gương. Nó phản chiếu lại những gì bạn chưa thấy về chính mình. Không phải để trừng phạt bạn, mà là để mời bạn tỉnh thức. Và trong hành trình tỉnh thức ấy, bạn sẽ bắt đầu nhận ra không phải mình cần nhiều hơn, mà là mình cần bớt đi. Bớt kỳ vọng, bớt cưỡng cầu, bớt khát khao kiểm soát. Khi bạn bớt đủ nhiều, bạn sẽ thấy thị trường vẫn luôn ở đó. Không cần chiến thắng nó, chỉ cần hòa tan trong nó. Từ khoảnh khắc đó, bạn không còn là trader nữa. Bạn là người quan sát, và người quan sát thì không vội, không sợ, không kỳ vọng. Chỉ đơn giản là thấy và chấp nhận. Mỗi lệnh thắng là một món quà, mỗi lệnh thua là một bài học. Không hơn, không kém. Và bạn không bị cuốn theo bởi cái tôi, mà đứng vững trong sự tĩnh lặng của chính mình. Buông bỏ kiểm soát. Có một sự thật nghịch lý trong trading mà không nhiều người dám chấp nhận. Bạn càng cố gắng kiểm soát thị trường, bạn càng bị nó nuốt chửng. Thị trường không quan tâm đến cảm xúc của bạn. Không quan tâm bạn vừa mất bao nhiêu tiền, không quan tâm bạn cần gỡ lại, không quan tâm bạn phải đúng lần này. Nhưng bạn lại luôn muốn nắm thị trường trong tay. Muốn nó đi đúng hướng mình phân tích, muốn nó xác nhận lại niềm tin của mình, muốn nó thỏa mãn cái tôi đang tổn thương. Và chính lúc đó, bạn mất kiểm soát. Có lẽ bạn không nhận ra, nhưng trong rất nhiều lần cháy tài khoản, bạn không thực sự giao dịch để kiếm lợi nhuận. Bạn đang tìm cách kiểm soát một cảm xúc nào đó. Bạn sợ mất, bạn sợ sai, bạn sợ thua người khác,
Bạn sợ nhìn vào sự bất lực của mình, và để không phải chạm vào nỗi sợ ấy, bạn hành động, vào lệnh, gồng lệnh, thêm lệnh, xóa lệnh, chạy theo giá. Bạn tưởng bạn đang kiểm soát thị trường, nhưng thật ra bạn đang bị điều khiển bởi cảm xúc chưa được chữa lành trong tâm trí mình. Chúng ta không sợ thị trường, chúng ta sợ cái cảm giác không làm chủ được mọi thứ. Sợ thua, sợ không biết chuyện gì sắp xảy ra, sợ tài khoản biến động. Và khi thị trường rung lắc, bạn gồng lên phản ứng. Bạn quên hệ thống, quên kỷ luật, quên mọi thứ từng học. Chỉ còn một cái tôi hoảng loạn, cố kiểm soát thứ mà nó không thể kiểm soát. Bạn không thể ra lệnh cho thị trường, cũng như bạn không thể ra lệnh cho dòng sông ngừng chảy. Bạn chỉ có thể học cách trôi theo nó bằng sự hiện diện. Buông bỏ không phải là đầu hàng. Buông bỏ là chấp nhận rằng có những thứ không nằm trong quyền kiểm soát của mình. Giá sẽ đi đâu, bạn không biết. Kết quả lệnh này, bạn không biết. Thị trường ngày mai, bạn không biết. Và bạn không cần biết, bạn chỉ cần biết một điều. Bạn đang hiện diện, bạn đang làm đúng hệ thống, bạn đang giữ vững tâm lý, bạn đang sống thật, không để cảm xúc lái. Và chính lúc đó, bạn bắt đầu buông mà không rơi. Buông bỏ thật sự là khi bạn dám nhìn một lệnh thua mà không thấy bản thân thất bại. Là khi bạn chấp nhận đặt stop loss và không thấy sợ hãi hay đau đớn. Là khi bạn thấy tài khoản giảm mà lòng vẫn bình an vì bạn không đồng nhất bản thân với số dư trong tài khoản. Đó là khi bạn hiểu rằng bạn không phải là lệnh thắng, bạn cũng không phải là lệnh thua. Bạn chỉ là người quan sát. Nhưng hành trình đi đến sự buông bỏ đó không hề dễ. Bởi vì bên trong bạn vẫn còn một đứa trẻ đang hét lên: tôi phải đúng, tôi không được phép thua, tôi phải chứng minh mình giỏi. Đứa trẻ đó không cần bạn kiếm thêm lệnh thắng, nó cần được ôm lấy và chữa lành. Và trading là nơi tuyệt vời để bạn nhìn thấy nó rõ nhất. Không cần một vị thầy tâm linh, chỉ cần một biểu đồ giá và vài lệnh thua liên tiếp là đủ để bạn đối mặt với tất cả những vết thương từ quá khứ. Bạn có dám không? Dám ngồi lại trong tĩnh lặng, nhìn vào một lệnh lỗ và tự hỏi, cảm giác này đến từ đâu? Tại sao mình sợ? Mình đang cố chứng minh điều gì? Không đổ lỗi thị trường, không đổ lỗi hệ thống, chỉ cần trung thực với cảm xúc thật của chính mình. Chính sự trung thực ấy là chìa khóa đầu tiên để vượt qua bức tường. Chúng ta không thua vì thiếu kỹ năng. Chúng ta thua vì không dám đối diện với những phần yếu đuối nhất trong mình. Chúng ta chạy theo chiến lược mới, chạy theo chỉ báo mới, chạy theo kênh, group, tín hiệu. Nhưng điều cần chạy đến không ở bên ngoài, nó ở bên trong. Ngay trong tâm bạn, ngay trong chính trải nghiệm bạn đang né tránh. Và chỉ khi bạn dừng lại đủ lâu, bạn sẽ thấy điều kỳ diệu. Thị trường không còn đáng sợ nữa. Nó chỉ là dòng sông phản chiếu chính nội tâm bạn. Bạn càng yên, nước càng trong. Bạn càng động, nước càng vẩn đục. Và trong sự trong trẻo ấy, bạn thấy được những gì người khác không thấy. Bạn đọc được tín hiệu mà không cần đoán. Bạn hành động mà không bị vướng mắc bởi kỳ vọng. Đó là lúc bạn không còn giao dịch với thị trường, mà giao tiếp với nó. Thị trường là bài thi của những tâm trí đủ tĩnh. Không phải ai thông minh nhất sẽ thắng, mà là ai biết mình đang bị gì và dám chữa lành điều đó. Vòng lặp vô thức. Có bao giờ bạn để ý, mỗi lần bạn cố gắng làm đúng, bạn lại càng dễ mắc lỗi. Mỗi lần bạn hứa sẽ giữ kỷ luật, bạn lại phá vỡ chính nguyên tắc mình đặt ra. Bạn không hiểu vì sao mình biết rõ mọi thứ cần làm, nhưng lúc thị trường chạy thật, tay bạn lại bấm lệnh như thể đang có ai đó điều khiển từ bên trong. Đó không phải là sự thiếu hiểu biết, đó là vòng lặp vô thức. Vòng lặp đó đến từ nơi sâu thẳm trong tâm trí, nơi không có lời nói, không có logic, chỉ có thói quen và phản xạ. Thị trường đi sai ý bạn vài pip, bạn lo. Nến đỏ hiện ra, tim bạn đập nhanh. Giá lùi về vùng demand, bạn không chờ tín hiệu nữa, nhảy vào liền. Tất cả những hành vi đó không đến từ hệ thống. Nó đến từ một bạn khác, một phiên bản vô thức mà bạn chưa từng trò chuyện cùng. Và đó là lúc bạn cần thiền định. Không phải để tĩnh tâm, không phải để hết stress, mà để lần đầu tiên bạn thật sự nhìn thấy chính mình. Không qua lời nói, không qua tư duy, mà qua sự quan sát tĩnh lặng. Hãy thử ngồi yên 5 phút, không điện thoại, không biểu đồ, không âm thanh, chỉ là nhắm mắt lại và quan sát từng chuyển động nhỏ của tâm trí. Bạn sẽ thấy một dòng suy nghĩ không ngừng tuôn chảy, hình ảnh, lo lắng, nhớ lại lệnh thua, dự đoán lệnh tiếp theo,
tưởng tượng cảnh cháy tài khoản, so sánh với người khác. Tâm trí bạn đang hoạt động như một cỗ máy cũ kỹ mà bạn chưa bao giờ bấm nút tạm dừng. Và nếu bạn không quan sát được nó, thì chính nó sẽ là người giao dịch thay bạn. Thiền giúp bạn thấy rõ điều đó, giúp bạn tách mình khỏi dòng suy nghĩ, thấy rằng mình không phải là tiếng nói trong đầu. Mình là người đang lặng lẽ quan sát tất cả. Và chính khoảnh khắc bạn trở thành người quan sát, bạn thoát ra khỏi vòng lặp. Bạn không còn phản ứng với thị trường. Bạn hành động có ý thức, không gồng lệnh vô lý, không revenge trade, không dính vào cảm xúc thắng thua nữa. Bạn giao dịch mà không còn bị cuốn vào. Trading trong trạng thái tỉnh thức không phải là không có cảm xúc, mà là bạn thấy rõ cảm xúc đó, nhưng không bị nó dắt đi. Nó đến, bạn mỉm cười. Nó đi, bạn không bám víu. Và từ đó, bạn sống cùng thị trường như một người bạn đồng hành, không phải kẻ thù, không phải con mồi. Nhưng để đến được trạng thái này, bạn phải can đảm nhìn vào những vòng lặp đang vận hành trong bạn. Những lối mòn cũ, vào lệnh khi nhàm chán, thoát lệnh vì sợ, bỏ lệnh đẹp vì tiếc lệnh trước, gồng lệnh thua chỉ để lỡ đâu quay lại. Bạn phải thấy rõ chúng vận hành như một chương trình tự động, và bạn không còn là nạn nhân nữa. Bạn bắt đầu lập trình lại chính mình từ bên trong, không phải bằng lý thuyết, mà bằng quan sát không phán xét. Đây là lý do vì sao người có thể ngồi thiền 1 giờ thường cũng là người có thể giữ lệnh đúng plan mà không hoảng. Người có thể ngồi yên trong lòng bão cảm xúc thường cũng là người có thể thoát lệnh hợp lý mà không tiếc nuối. Thiền không làm bạn thành công trong trading, nhưng nó làm bạn trở nên không bị cuốn vào thất bại. Và từ trạng thái đó, bạn bắt đầu sống chậm lại, giao dịch ít hơn, nhưng mỗi cú trade đều sâu hơn, chính xác hơn. Không còn FOMO, không còn gồng lệnh, không còn ăn may hoặc chống lại thị trường, mà là bạn quan sát và phản hồi một cách nhẹ nhàng. Tựa như người lướt sóng, không ra lệnh cho đại dương, nhưng hòa mình cùng nhịp điệu của sóng. Đó là đỉnh cao của trading, không còn nỗ lực để chiến thắng, mà là sống tỉnh thức trong từng khoảnh khắc với thị trường. Tự do nội tâm và tỉnh thức. Có một khoảnh khắc trong hành trình của mỗi trader khi bạn không còn hỏi làm sao để thắng, mà lặng lẽ tự hỏi mình là ai khi không giao dịch. Không còn FOMO, không còn kỳ vọng, không còn chiến đấu với thị trường, chỉ còn bạn và một sự lặng yên hiếm có bên trong. Đó không phải là điểm bắt đầu, cũng không phải là điểm kết thúc, mà là một bước ngoặt. Bạn bắt đầu nhận ra trading không còn là cuộc đua nữa, không còn là nơi để chứng minh điều gì, không phải là sự nghiệp vĩ đại, không phải là lối thoát khỏi đời sống cũ. Nó chỉ là một tấm gương chiếu lại mọi sự thật về con người bạn. Khi bạn tham, thị trường phản chiếu nó. Khi bạn sợ, thị trường làm bạn lộ diện. Khi bạn kỳ vọng, thị trường đưa bạn vào bài thi không báo trước. Nhưng khi bạn lặng, thị trường cũng trở nên dịu dàng. Bạn không còn cần biết hôm nay thị trường đi đâu. Bạn cũng không vội mở chat mỗi sáng. Bạn không còn sống trong nỗi lo cháy tài khoản hay ảo tưởng làm giàu nhanh. Bởi vì bạn không còn lệ thuộc vào kết quả. Thắng, bạn cười nhẹ. Thua, bạn gật đầu. Không giao dịch, bạn vẫn thấy trọn vẹn. Đó là tự do. Tự do không đến từ tài khoản 6 chữ số. Tự do đến từ tâm trí bạn không còn bị kéo bởi quá khứ hay xô bởi tương lai. Bạn có thể vào lệnh rồi quên nó đi. Bạn có thể lỗ mà vẫn ngủ ngon. Bạn có thể nhìn thị trường chạy mà không tiếc nuối. Bạn có mặt trọn vẹn ở đây với biểu đồ, với hơi thở, với từng khoảnh khắc sống. Không còn là con người nắm chặt con chuột, mà là người quan sát nhẹ nhàng, không ép buộc, không phán xét. Đây là bức tường cuối cùng mà rất ít trader vượt qua. Sự lệ thuộc vào trading để định nghĩa bản thân. Rất nhiều người nghĩ họ muốn tự do tài chính, nhưng thứ họ thật sự tìm kiếm là một cảm giác xứng đáng, được công nhận, được thấy, được yêu thương. Và họ tin rằng nếu họ thắng, nếu họ giàu thì họ sẽ có những điều đó. Nhưng sự thật là không có số dư nào chữa lành một tâm trí không biết mình là ai. Bạn có thể có 1 triệu đô và vẫn thấy trống rỗng. Bạn có thể thắng 10 lệnh liên tiếp nhưng vẫn cảm thấy không đủ. Bạn có thể nhìn chat cả ngày chỉ để trốn khỏi chính mình. Trading không chữa lành bạn. Nó chỉ phơi bày mọi thứ cần được chữa lành. Và nếu bạn đủ dũng cảm, không bỏ chạy, không đổ lỗi, không tìm lối tắt, mà dừng lại, thở sâu và nhìn vào bên trong, bạn sẽ thấy chẳng có bức tường nào cả.
Chỉ có những lớp ảo tưởng do chính bạn dựng lên. Khi bạn buông, tưởng biến mất. Khi bạn quan sát, lối ra hiện ra. Khi bạn không còn sợ, bạn bắt đầu thật sự sống. Lúc đó, trading không còn là nghề. Nó là một phương tiện để bạn rèn tâm, một sân thiền cho sự hiện diện. Một bài học sống cho từng khoảnh khắc tỉnh thức. Bạn không sống để giao dịch. Bạn giao dịch để sống sâu hơn, rõ hơn, thật hơn. Và nếu bạn đi xa hơn nữa, có khi bạn chẳng còn cần trading nữa. Vì bạn đã tìm thấy con người mình không bị định nghĩa bởi bất kỳ kết quả nào. Cảm ơn bạn đã đi đến tận cùng hành trình này. Bạn không còn là người mới. Bạn không cần là người giỏi. Bạn không cần ai công nhận. Chỉ cần bạn biết mình đang sống tỉnh thức trong từng nhịp thở, với thị trường, với chính mình, với cuộc sống. Kênh Ngẫm Trading không dành cho số đông, không dành cho người tìm lối tắt, không dành cho ai chỉ muốn kiếm tiền nhanh. Nó dành cho những người dám bước qua bức tường vô hình để chạm tới tự do, không chỉ trong tài khoản mà trong tâm hồn. Trading không chỉ là cuộc chơi của kỹ thuật mà là hành trình của sự thật. Sự thật không nằm ở phía bên kia của thành công, mà nằm ngay phía bên kia của bức tường bạn chưa dám nhìn thẳng. Mỗi lần bạn buông bỏ một kỳ vọng, bạn tiến gần hơn một bước. Mỗi lần bạn chấp nhận một phần con người mình, bạn mở ra một không gian mới trong tâm thức. Và rồi sẽ đến một ngày, bạn nhìn lại, nhận ra không phải thị trường đã thay đổi, mà là chính bạn đã khác. Và nếu bạn đang ở đây nghe đến tận những dòng cuối cùng, mình tin rằng bạn đã chạm vào điều gì đó rất thật trong lòng mình. Hãy giữ nó như một hạt giống và gieo nó mỗi ngày trong từng cú click chuột và từng khoảnh khắc sống. Nếu video này chạm vào điều gì đó sâu bên trong bạn, hãy chia sẻ cảm nhận. Vì biết đâu, sự thật của bạn sẽ giúp ai đó tìm thấy ánh sáng của chính họ. Đây là Ngẫm Trading và chúng ta đang cùng nhau tỉnh thức từng nhịp một.